bác bình yên. Viết di chúc ngay giữa ngày sinh nhật, khi non sông đang chút thỏa người, dẫu ra đi cũng là ngày gieo hạt, dấu niềm đau dưới một ngày vui. Trong suốt cuộc đời mình có lúc nào bác không nghĩ về dân, về nước? Mỗi chữ người viết ra trong lời di chúc chính là nhịp tim bác thương dân nồng ấm đến vô cùng. Bác Hồ ơi, nhiều năm không có kịp nữa rồi. Tấm lòng bác chan hòa mỗi nhà mỗi ngõ, lời dặn cuối cùng nghe như đang mỗi hàng quyên. Bác đi xa rồi vẫn gửi lại niềm tin, cũng không khóc sao bờ mi ngấn lệ. Lời bác viết như lời tâm sự, đến ngày đó tôi sẽ đi khắp hai miền Nam Bắc. Quá thương đời và lo nỗi dân đau, người căn dặn đảng mình như trai dặn con khi không còn gặp mặt. Phải thật sự kiệm cần liêm chính, thật sạch trong người đầy tớ thật trung thành. Bác nâng niu thần trao bé thơ như nâng búp trên cành. Nước còn giặc dân còn khi đói lạnh, tan đắng lòng trong mỗi miếng cơm ăn. Hắn quân thù dẫu phải mấy mươi năm, nên hạ khóc rụng giữa đồng bát tiết. Nguồn biển lớn đời chưa hết, vẫn không được phí hoài từng hạt nước sông. Bác Hồ ơi, đã cướp đẫm bao tình thương của bác. Mình áo ấm con mặc khi trở rét, đã vớt vào trăm môi bác lo toan. Như người làm vườn chưa kịp nhìn qua trái đưa bông, bác để lại cho chúng con cả chiều dài đất nước và cả nhân lo toan còn canh cánh bên lòng. Trong di chúc của người dồn nén 4.000 năm, có máu xương của bao anh linh liệt sĩ, có đỉnh non
chảy có làng xe muôn thoải vàng vòng vòng tay chào đón người về. Trời thì rộng núi thì cao dời dời, sông biển nào sánh được ta thương ta. Chỉ duy nhất một lần người nói đến niềm riêng, chúng con trào nước mắt khi nghe lời dặn cuối. Lúc nhắm mắt xin dân đừng tan chế, bởi cái sinh cái tử cũng thường thôi. Vì bác sợ, sợ khi bác đi rồi ta sẽ lạnh, sẽ đau, sợ rồi ta lơ đờn, sợ ta quên bao nhiệm vụ còn chất chồng trước mắt. Ôi di chúc người di cho ta dần kỳ thơ chuyện muôn đời. Bác Hồ ơi, xin bác cứ yên tâm, lời bác dặn chúng con xin nguyện ước. Mỗi giọt lệ thấm xuống dòng di chúc, một lời nguyện vang đến suốt mai sau.